chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong vứt bỏ cái mác ngoan ngoãn, chính thức công bố mối quan hệ mới. Một bài đánh giá về cuộc hôn nhân vì sự nghiệp của anh với Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ lý do tại sao nó lại kết thúc bằng sự chia tay. Từ một cuộc hôn nhân hàng đầu đến sự nghiệp lẫy lừng, Triệu Lệ Dĩnh đứng đầu danh sách Forbes, trong khi Phùng Thiệu Phong chuyển hướng sang làm đạo diễn và giành được nhiều giải thưởng quốc tế. Câu chuyện của họ chứng minh rằng kết thúc của một cuộc hôn nhân không nhất thiết là một điểm yếu, thay vào đó, nó có thể trở thành cơ hội cho sự chuyển mình lẫn nhau vươn tới những đỉnh cao mới trong sự nghiệp, cùng nhau bảo vệ sự phát triển của con cái và bước sang một trang mới trong cuộc đời với sự trưởng thành. Khi những bức ảnh Phùng Thiệu Phong và Lâm Vân chụp chung tại sân bay lan truyền trên mạng, cuộc hôn nhân hàng đầu trong quá khứ của anh với Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa bị lôi ra ánh sáng. Tại sao cặp đôi từng nổi tiếng lại âm thầm chia tay 2 năm sau khi có con? Nhà bình luận giải trí kỳ cựu Trần Chiết phân tích, người đàn ông nghiện công việc, Phùng Thiệu Phong, và người phụ nữ dễ tính, dễ gần đã dần xa cách do mục tiêu khác nhau và sự im lặng trong tình cảm. Áp lực bên ngoài và gánh nặng gia đình đã đẩy nhanh quá trình tan vỡ mối quan hệ của họ. Nhưng ly hôn không phải là kết thúc, cả hai đã cùng nhau nuôi dạy con sau khi ly thân một cách lặng lẽ và êm đẹp. Triệu Lệ Dĩnh đứng đầu danh sách của Forbes, còn Phùng Thiệu Phong chuyển sang làm đạo diễn, giành được nhiều giải thưởng quốc tế. Cả hai đều đạt đến những đỉnh cao mới trong sự nghiệp. Trải nghiệm này có lẽ chứng minh rằng kết thúc của một cuộc hôn nhân không nhất thiết là một điểm thấp trong cuộc sống, mà là một giai đoạn cùng nhau trưởng thành. Một cơ hội. Xin chào mọi người, chào mừng đến với podcast của chúng tôi. Tôi là người dẫn chương trình, Linh Vệ. Hôm nay, chúng tôi rất may mắn được mời nhà bình luận giải trí kỳ cựu, ông Trần Chiết đến chào hỏi. Xin chào mọi người, tôi là Trần Chiết và tôi rất vui được trò chuyện với các bạn về một số chuyện phiếm. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về việc Phùng Thiệu Phong tuyên bố kết hôn mới 4 năm sau khi ly hôn, sẽ cho Triệu Lệ Dĩnh một bài học. Vâng, điều này thực sự khá thú vị. Chúng ta hãy cùng thảo luận về việc anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh, cặp đôi cũ này, đã chia tay như thế nào, họ đã đi theo con đường riêng ra sao, và Phùng Thiệu Phong đã bước vào cuộc sống mới của mình ra sao. Vâng, chủ đề này khá hot dạo gần đây. Được rồi, chúng ta hãy bắt đầu thôi. Phần đầu tiên của chúng ta sẽ nói về sự kết thúc của một mối tình ngọt ngào, cụ thể là về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh và Lý Dĩnh lại chia tay? Thực ra, họ gặp nhau khi đang quay một bộ phim truyền hình và dần nảy sinh tình cảm. Họ bị chụp ảnh chung vào năm 2017, nhưng mãi đến năm 2018 mới công khai mối quan hệ. Con trai của họ chào đời vào năm 2019, nên mối quan hệ của họ khá nổi tiếng. Đúng vậy, nhưng cuộc hôn nhân này không mang lại cho họ sự bình yên lâu dài. Họ thực sự đã chia tay vào năm 2021, và sau khi chia tay, họ thường xuyên bị truyền thông chụp ảnh thảo luận về các vấn đề như tài sản và con cái. Mối quan hệ của họ luôn khá phức tạp. Bạn nghĩ đâu là lý do khiến cuộc hôn nhân của họ thất bại? Chính xác thì chuyện gì đã xảy ra? Thực ra, họ rất bổ trợ cho nhau trong sự nghiệp. Phải, Triệu Lệ Dĩnh là kiểu người nghiện công việc, trong khi Phùng Thiệu Phong lại dễ tính hơn. Vậy nên, có lẽ chính vì những khác biệt về tính cách và mục tiêu sống này mà họ dần xa cách. Vì cả hai đều quá bận rộn với công việc nên không quan tâm đến nhau. Đúng vậy, hơn nữa, cả hai đều khá dè dặt trong mối quan hệ, không giỏi thể hiện tình cảm. Điều này dễ dẫn đến những xung đột tích tụ, cộng thêm áp lực bên ngoài và gánh nặng gia đình. Vì vậy, mối quan hệ của họ ngày càng căng thẳng, cuối cùng dẫn đến chia tay. Về việc ly hôn, có điểm gì đáng chú ý trong cách họ xử lý vấn đề con cái? Sau khi ly hôn, họ không nói rõ ai sẽ bỏ rơi ai, họ sẽ cùng nhau nuôi dạy con. Họ thường xuyên đưa con ra ngoài và thảo luận những vấn đề liên quan đến con mà không hề có bất kỳ tranh cãi gay gắt nào, dường như họ vẫn coi trọng cảm xúc của con. Đúng vậy, hơn nữa, họ khá thận trọng khi thảo luận về hôn nhân và con cái trước công chúng, tránh để con trở thành tâm điểm chú ý và thể hiện suy nghĩ của mình một cách nhẹ nhàng. Thực ra, cách tiếp cận này khá tốt cho sự phát triển của con. Về phần hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, chúng ta hãy dừng lại ở đây và nghỉ ngơi một chút. Chúng tôi sẽ quay lại ngay. Bây giờ, chúng ta hãy chuyển sang phần thứ hai, nói về những nỗ lực cá nhân của họ. Tôi muốn hỏi, đâu là những bước tiến ấn tượng nhất của Phùng Thiệu Phong kể từ khi ly hôn? Anh nhanh chóng dấn thân vào các dự án mới sau ly hôn và giành giải đạo diễn mới xuất sắc nhất tại Liên hoan phim quốc tế Venice. Bộ phim của anh cũng nhận được sự hoan nghênh nhiệt liệt từ quốc tế, điều này khá ấn tượng. Hơn nữa, anh đã liên tục lọt vào danh sách người nổi tiếng Trung Quốc của Forbes trong nhiều năm liền. Sự nghiệp của anh thực sự ngày càng tốt đẹp, các tác phẩm của anh ngày càng đồ sộ và anh đang dần, cô ấy đang chuyển mình từ một thần tượng sang một diễn viên nghiêm túc hơn. Sự phát triển trong tương lai của cô ấy rất đáng mong đợi. Đâu là những bước tiến ấn tượng nhất của Triệu Lệ Dĩnh kể từ khi ly hôn? Cô ấy luôn làm việc rất chăm chỉ và thậm chí còn đứng đầu danh sách người nổi tiếng Trung Quốc của Forbes. Các tác phẩm của cô ấy luôn được yêu thích và kỹ năng diễn xuất của cô ấy đã được công nhận rộng rãi. Cô ấy dần trở thành một nữ diễn viên hàng đầu với cả thành công vòng vé lẫn sự khen ngợi của giới phê bình.
và sự nghiệp của cô ấy thực sự đang phát triển. Đúng vậy, và phong cách cũng như cách lựa chọn màu sắc của cô ấy luôn đáng chú ý. Đúng vậy, vì vậy mức độ nổi tiếng của cô ấy vẫn rất cao. Bạn nghĩ gì về mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh sau khi trải qua chuyện này? Sau những thăng trầm cảm xúc, sự nghiệp của họ đã thay đổi như thế nào? Thực ra, sau khi ly hôn, cả hai đều dồn nhiều tâm huyết hơn cho công việc và đều lọt top danh sách người nổi tiếng Trung Quốc của Forbes. Các tác phẩm của họ cũng đạt được thành công vang dội cả trong và ngoài nước, chứng minh năng lực của mình. Vì vậy, mỗi người đều tỏa sáng rực rỡ. Đúng vậy, cả hai đều trở nên độc lập hơn qua những thử thách, cho phép cuộc sống và sự nghiệp của họ bước vào một giai đoạn mới. Họ rũ bỏ những cái mác trước đây và trở thành những gì nhiều người gọi là những quý cô hàng đầu. Chúng ta đã nói về sự phát triển sự nghiệp của họ quá lâu rồi, đó thực sự là một trải nghiệm. Hãy nghỉ ngơi và uống chút nước, chúng ta sẽ tiếp tục sau một chút. Sau đó, hãy nói về phần thứ 3, cuộc sống mới này. Trước tiên, hãy đặt một câu hỏi mà mọi người vẫn thắc mắc, chi tiết về mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong là gì? Anh ấy thực sự đã công khai mối quan hệ của mình với Lâm Vân vào năm 2024 và hai người đã bị chụp ảnh cùng nhau nhiều lần, cùng nhau vào và ra khỏi khách sạn hoặc cùng nhau về quê. Lâm Vân cũng thường xuyên đăng tải những bức ảnh mang đậm không khí của một cặp đôi. Ví dụ, anh đăng ảnh hai người nhìn nhau, phía sau là một chú mèo. Hơn nữa, dường như họ đang hóa trang hoặc kể về những chi tiết nhỏ nhặt khác trong cuộc sống, tạo nên một cảm giác rất ngọt ngào. Nghe có vẻ mối quan hệ của họ rất bền chặt, và đúng vậy, gần đây, các phương tiện truyền thông đã chụp được ảnh hai người cùng nhau ở sân bay, ra vào khu dân cư. Lâm Vân cũng đã đổi ảnh đại diện trên mạng xã hội thành ảnh hai người, khiến mối quan hệ của họ trở nên công khai và lãng mạn hơn. Vậy nên, điều đó có vẻ đúng. Về thái độ của Triệu Lệ Dĩnh đối với gia đình mới của Phùng Thiệu Phong, cô chưa bao giờ công khai bình luận về mối quan hệ này. Hơn nữa, họ có vẻ khá kín tiếng trong việc xử lý các vấn đề liên quan đến con cái, nhưng lại hợp tác rất tốt với nhau. Chưa từng có bất kỳ cuộc cãi vã nảy lửa nào, và họ thường xuyên đưa con đi chơi cùng nhau hoặc thảo luận về các vấn đề liên quan đến con. Vì vậy, cô ấy trông khá chín chắn và hãy cùng đối mặt với sự thay đổi này một cách lý trí. Sau bao thăng trầm, bạn nghĩ cuộc sống của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hiện tại thế nào? Thực ra, cả hai đều đã đạt đến những đỉnh cao mới trong sự nghiệp, tìm được nhịp điệu riêng trong cuộc sống và đang nỗ lực hết mình vì ước mơ. Con trai của họ đang lớn lên trong một môi trường tương đối ổn định và họ đã hoàn toàn buông bỏ những bất bình trong quá khứ, cùng nhau nuôi dạy con trai Haji một cách trưởng thành. Cả hai đều bước vào một giai đoạn mới của cuộc đời. Đúng vậy, hôm nay chúng ta đã nói rất nhiều về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Chúng ta đã chứng kiến sự chuyển mình trong mối quan hệ của họ, đồng thời cũng chứng kiến những đỉnh cao mới trong sự nghiệp và những khởi đầu mới trong cuộc sống. Tôi nghĩ cuộc sống của mỗi người đều có nhịp điệu riêng và những điểm nhấn riêng, phải không? Tập này đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại. Tạm biệt. Chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong, vứt bỏ cái mác ngoan ngoãn. Ở tuổi 47, anh đã trở thành người làm chủ cuộc đời mình. Chuyện tình cảm của người nổi tiếng luôn là tâm điểm chú ý, và cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng là chủ đề bàn tán sôi nổi của dư luận. Khi họ chính thức tuyên bố ly hôn, một tuyên bố ly thân trong hòa bình cùng nuôi con đã chấm dứt cuộc hôn nhân kéo dài hơn 2 năm của họ. Vào thời điểm đó, thế giới bên ngoài nhìn chung, Phùng Thiệu Phong tự nhận mình là một anh rể ngoan ngoãn, luôn giữ thái độ thụ động, bao dung trong mối quan hệ. Sự nghiệp thăng tiến vượt bậc của Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn khiến chồng cũ 47 tuổi của cô có phần mờ nhạt, nhưng không ai ngờ rằng 4 năm sau ly hôn, Phùng Thiệu Phong lại lặng lẽ trở lại, đón nhận thêm một tin vui lớn và hoàn toàn phá vỡ những định kiến của công chúng. Nhìn lại quá khứ, khi chính thức công bố kết hôn vào năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh đã là một nữ diễn viên hàng đầu với hàng loạt bộ phim truyền hình ăn khách, trong khi Phùng Thiệu Phong, dù mới ra mắt cách đây nhiều năm, thường bị gán mác ngôi sao thế hệ thứ hai và diễn viên có nguồn lực với những đánh giá trái chiều về diễn xuất. Sau khi kết hôn, anh giảm bớt sự tập trung vào công việc để đồng hành cùng Triệu Lệ Dĩnh trong suốt thai kỳ và chăm sóc gia đình. Anh nhiều lần bị truyền thông chụp ảnh kín đáo đưa cô đi khám thai và mua sắm tại các cửa hàng đồ bầu. Hình ảnh người đàn ông ngoan ngoãn, coi trọng gia đình của anh đã ăn sâu vào tâm trí công chúng. Tuy nhiên, một số cư dân mạng lại coi sự hy sinh này là minh chứng cho sự phụ thuộc của anh vào vợ, thậm chí còn đùa rằng anh sống nhờ sự nổi tiếng của vợ. Sau khi ly hôn vào năm 2021, Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng tập trung vào công việc, khẳng định mình là một nữ diễn viên được kính trọng với các tác phẩm như Gió thổi nửa mùa hạ và Hạnh phúc muôn nhà, trong khi Phùng Thiệu Phong dần khuất bóng khỏi công chúng, dẫn đến suy đoán rằng anh đang sa sút sự nghiệp. Tuy nhiên, đằng sau sự im lặng này là một khoảng thời gian lặng lẽ suy ngẫm. Trong 4 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong tập trung trau dồi kỹ năng diễn xuất, tránh xa những tranh cãi xoay quanh danh tiếng và tập trung vào việc tạo ra những tác phẩm chất lượng cao. Anh tiếp tục tham gia một số bộ phim truyền hình hiện thực bao gồm Tân Cúc
và Anh hùng xạ điêu, nơi vai diễn Cố Tín của anh đã thể hiện tài năng và sức hút của anh. Anh đã khắc họa sống động những đấu tranh và bất lực của những kẻ ích kỷ, được khán giả công nhận nhờ kỹ năng diễn xuất tinh tế. Trong bộ phim cổ trang Chu Đệ truyền kỳ, anh vào vai Chu Đệ, từ một hoàng tử trẻ trở thành một vị hoàng đế quyền lực, thể hiện kinh nghiệm diễn xuất tích lũy nhiều năm của mình thông qua những vai diễn đa dạng. Gần đây, Phùng Thiệu Phong đã có 2 tin vui. Một mặt, phần tiếp theo của bộ phim cổ trang Đường Sinh Mệnh mà anh thủ vai chính đã chính thức khởi quốc tịch. Vai diễn một thầy giáo nông thôn của anh trong phần phim gốc đã gây được tiếng vang lớn với khán giả, và phần tiếp theo đã tạo nên sự mong đợi đáng kể. Mặt khác, các phương tiện truyền thông đã chụp được hình ảnh anh kín đáo đi cùng bạn gái không phải người nổi tiếng, với những cử chỉ thân mật như ngầm ám chỉ một cuộc hôn nhân sắp xảy ra. Ở tuổi 47, anh không còn bị coi là chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh nữa và đã rũ bỏ định kiến, ngoan ngoãn, đạt được thành công trong sự nghiệp. Anh đã lấy lại danh tiếng, tìm thấy hạnh phúc mới trong cuộc sống và trở thành người làm chủ vận mệnh của chính mình, từ việc bị hiểu lầm là phụ thuộc vào vợ đến việc trở lại bằng tài năng tuyệt vời. Trải nghiệm của Phùng Thiệu Phong minh chứng rõ ràng rằng trong ngành giải trí không có danh hiệu cố định, chỉ có sự tự hoàn thiện không ngừng. Ly hôn không phải là kết thúc, mà là cơ hội cho một khởi đầu mới. Giờ đây, anh đang vững bước trên con đường sự nghiệp và tìm thấy sự ấm áp trong cuộc sống. Tin vui muộn màng này không chỉ là phần thưởng xứng đáng nhất cho 4 năm nỗ lực không ngừng nghỉ của anh, và còn cho thế giới bên ngoài thấy được sự điềm tĩnh và quyết tâm của một người đàn ông trưởng thành sau khi trải qua bước ngoặt cuộc đời. Việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều đang thành công và ủng hộ lẫn nhau là một ví dụ điển hình cho mối quan hệ vợ chồng cũ trong ngành giải trí. Chia tay không phải là thù hận mà là cùng nhau hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn.